2018 đi qua với Nguyễn Thị Loan có vẻ hơi buồn tẻ. Nhìn lại bạn thấy mình được gì, mất gì? Tôi cũng thấy 2018 của mình hơi buồn tẻ thật vì cả năm phần lớn thời gian chỉ lo được việc học và giờ mới có được công ty mới hiện tại. Với tôi như vậy là khá nhiều dù có thể với người khác lại là tào lao chăng. Chẳng hạn trong năm nay tôi hoàn thành khóa học diễn xuất, khóa học cắt may và khóa học về phun xăm thẩm mỹ. Bên cạnh đó tôi thực hiện một vài hoạt động tình nguyện hoàn thành xong một công trình về vơi phòng chống đuối nước cho trẻ em quê nhà tại Thái Bình và tham gia xây dựng thêm một điểm trường mới trên miền núi. Để được như vậy tôi phải mất khá nhiều thời gian và bớt phần giải trí cho chính mình. Bạn là phụ nữ đẹp, lại có cơ hội tiếp xúc với nhiều đấng mày râu trong thiên hạ vậy tránh khỏi những phút xao lòng. Tôi nghĩ mình là người sống hướng nội dù đôi khi có vẻ giống ngược lại hơn. Tuy được khen là người đẹp nhưng nhiều lúc tôi vẫn thấy mình hơi xấu chỉ tự tin bù lại. Điểm yếu của tôi là dễ bị gục ngã bởi những người lời ăn tiếng nói lịch thiệp, có tài và có tâm. Hẳn những người như thế trong xã hội rất nhiều nên tôi cũng hay lo lắng về sự yếu đuối của mình lắm. Luôn phải tự nhắc nhở bản thân khó tính hơn, tăng thêm tiêu chuẩn vào và cách tốt nhất là ngoài công việc cũng hạn chế gặp gỡ thêm những người lạ. Và tôi thấy nó cũng hiệu quả luôn tới mức nhiều khi tưởng sắp ế đến nơi rồi. Còn như thế vẫn lọt lưới lỡ cảm thương ai đó chắc cũng chỉ còn than do duyên số vậy. Có thông tin khẳng định bạn đang có người yêu nhưng dường như tránh né truyền thông. Bạn sợ sẽ bị lộ những bí mật của mình. Trong tình yêu tôi cũng như bất cứ ai cũng thích khoe và tự hào về người yêu mình lắm. Bạn bè thân thiết nhất của tôi thường nói tôi yêu ai biết liền vì cứ rảnh là lại kể chuyện về người đó hoài. Nhưng tôi cũng sợ câu nói trước bước không qua. Nhất là khi thông tin về mình có nhiều trên Internet, nhỡ sau này không có duyên sẽ thành nhiều dấu ấn khó phai nhòa. Tôi sợ sẽ vô tình làm tổn thương người trong cuộc, nên chính bản thân cũng thích chuyện tình cảm, hãy cứ để chút riêng tư của mỗi người. Đó là lý do tôi ít chia sẻ về một nửa của mình. Nhiều lúc tôi còn bàn với bạn rằng nếu cưới nhau chắc sẽ thích làm đám cưới bí mật rồi thông cáo sau cũng được. Với tôi sự chân thành mới là quan trọng nhất. Trong tình yêu, bạn có phải mẫu người muốn sở hữu? Tôi đã nghĩ nhiều về chuyện này, mình sinh ra ở với gia đình bao năm vậy mà đến một ngày trên đường đời lại mê đắm một ai đó xa lạ đôi khi rất sâu sắc và sẵn sàng hy sinh vì người ấy, vẽ ra trong mơ cả những tương lai hồng. Nếu vậy không phải là muốn sở hữu có thật kỳ lạ không? Nên trước đây tôi yêu là thích sở hữu, mất thời gian ghen tuông để ý nhiều. Cũng nhờ thế tôi mới có động lực vươn lên cuộc sống tốt hơn để người ấy cảm thấy thích thú, tự hào về mình. Nhưng sau rồi mọi thứ cũng chỉ là tương đối, các đôi yêu nhau chắc gì sẽ đi được cùng nhau mãi tới cuối con đường. Nên nếu còn yêu nhau ngày nào tôi thích cùng chia sẻ, thư giãn và làm những điều tốt nhất cho nhau ngày ấy đã. Sở hữu trong hiện tại thôi cũng đâu có nghĩa lý gì nên cứ vui đi chuyện ngày mai tính sau. Là người hoạt động lĩnh vực showbiz, sở căng đan có phải là điều bạn sợ nhất? Tôi sợ chứ. Hoạt động trong lĩnh vực giải trí là chuyện gì cũng có thể được lưu lại và còn mãi trên các phương tiện truyền thông mà tuổi trẻ để có được sự trưởng thành đôi khi cũng mắc lỗi ít nhiều. Chuyện lỗi lại còn thành sờ căng đan hẳn sẽ làm mình lao tâm khổ tứ nên tôi cũng chỉ tâm niệm hãy cứ cố gắng sống tốt, ngày càng hoàn thiện bản thân, tránh bớt những thị phi và làm được nhiều nhất những điều tốt đẹp may mắn và an nhiên sẽ tới với mình.
Bạn từng kinh doanh ốc, tới đây chuyển qua làm đẹp. Bài học của những lần thất bại trong kinh doanh giúp bạn điều gì? Tôi phải cảm ơn những lần thất bại trước vì từ đó mình học được rất nhiều. Trước đây tôi cứ nghĩ lĩnh vực nào mọi việc thường chỉ ở phần đấy, nhưng sau mới thấy nó đều có sự liên quan tương tác nhau cả. Mình không học cái này sẽ học được từ cái khác. Ngay như bây giờ đến với khách hàng là sản phẩm làm đẹp nhưng để làm được nó tôi vui vì mình đã có chút kinh nghiệm về tâm lý bán hàng, làm việc với các cung cấp, quản lý nhân viên mà tất cả những điều đó tôi đều học ra từ chính các thất bại của mình. Từ đó để có thể dễ dàng kiểm soát và sắp xếp mọi việc. Sau mỗi bài học tôi lại thấy mình trưởng thành và bản lĩnh hơn xưa. Có người nói bạn vẫn háo hức kinh doanh nhưng chỉ làm bình hoa, vì người điều hành là bạn trai, vốn là một doanh nhân giàu có. Bạn nói sao? Nếu bạn trai mà được là doanh nhân giàu có điều hành giúp để được nghỉ ngơi tôi cũng mừng lắm, vì phụ nữ ai cũng mưu cầu được an toàn, được chăm lo gia đình và bản thân tốt hơn. Tôi cũng thích được đi chơi, được làm đẹp. Nhưng số tôi chắc chưa có được điều ấy ngay vì mỗi ngày phần lớn thời gian là tôi vẫn đang đi học, làm việc và tự hoạch định chính cuộc đời mình. Sao Việt Henry thừa nhận đang yêu anh hơn 3 tuổi, rất quan tâm gia đình.